Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem cấu trúc của bản đồ Alexandria, một trong số những bản đồ cấp độ 4 sắp tới nhé. Và trước khi đi chi tiết về bản đồ thì các bạn đừng quên để lại một nút like, share và để lại một lượt bình luận ở trong chính cái video clip này nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem chi tiết về bản đồ này. Ngày hôm nay liên minh của mình đã có cơ hội được tìm hiểu về các đối thủ sắp tới ở trên bản đồ Alexandria. Và trong cái màn hình chào mừng này, nó cũng cung cấp thêm cho chúng ta về cấu trúc của bản đồ, vị trí phân bố địa lý của các liên minh trong vạch xuất phát trong giai đoạn đầu của trò chơi. Và từ đây chúng ta sẽ cùng phân tích một chút về các điểm lợi thế trên bản đồ, các cấu trúc khác nhau và phân tích tính chiến thuật của bản đồ Alexandria này xem nó có những cái gì đặc biệt nha. Thì như các bạn đã biết, ở video gần nhất mình đã làm về cái bản đồ Alexandria này rồi, thì nó sẽ có một cái cơ chế là liên hiệp. Cái cơ chế liên hiệp này giống y hệt bản đồ Cairo. Điều đó có nghĩa rằng là chúng ta sẽ có cơ hội chơi cùng nhau với 2 hoặc là 3 liên minh khác nhau trong cùng một cái liên hiệp. Và những liên minh này sẽ tự động được ký hiệp ước đồng minh, và các người chơi sẽ không thể tấn công được lẫn nhau trừ khi chúng ta giải trừ liên hiệp và xóa bỏ các hiệp ước đồng minh. Và với việc sử dụng cơ chế liên hiệp như thế này thì các phần quà được chia ở trên bản đồ Alexandria mình nghĩ rằng là nó sẽ dễ dàng giống như ở bản đồ Cairo. Trước khi đi vào các cái phần thưởng cuối cùng thì chúng ta sẽ cùng xem với cái cơ chế liên hiệp như thế này và vị trí xuất phát ở trên bản đồ này thì nó sẽ có những cái đặc điểm và điểm lợi thế và cách diễn ra các cuộc chiến ở trên Alexandria nó sẽ như thế nào. Đây là bản đồ chiến thuật ở trong thành phố Alexandria, một trong số những bản đồ mà nó có lượng biển, lượng nước khá là nhiều, và mình đánh giá là nó có sự cân bằng giữa các phần đất liền và phần biển. Thì các bạn có thể nhìn thấy ở góc trên bên trái và góc dưới bên phải là một dải đất rất lớn. Ở đây nắm giữ được, ở đây có nằm chốt chặn là 2 cái nhà máy vũ khí. Còn ở hai góc trên bên trái và góc góc trên bên phải và góc dưới bên trái là 2 cái công trình mới là Marine Command Station. Mình đoán rằng 2 cái công trình này nó cũng giống như cái nhà máy vũ khí thôi, nhưng chẳng qua nó được thiết kế dưới biển và đặt tên khác đi. Còn lại thì nó vẫn cho các liên minh mà chiếm hữu công trình này được nhận được các cái thẻ để mở xe, thẻ để ghép xe. Ok, thế thì nhìn vào đây chúng ta sẽ thấy này, nó sẽ chia làm 4 góc của bản đồ giống như y xì ở trên bản đồ Cairo. Các cái liên minh nằm trong liên hiệp sẽ nằm ở 4 góc này. Góc 12 giờ này, góc 6 giờ, góc 9 giờ và góc 3 giờ. Ở đây nó khác một chút so với cái bản đồ San Francisco là nó không có sự chia làm 2 lửa. Và nó cũng khác một chút so với bản đồ Cairo là các liên minh hoàn toàn có thể chiến đấu ngay từ vòng 1 sang đến vòng 2, thậm chí vòng 3 và vòng 4. Ở trong Alexandria này nó có tận 4 vòng liền. Đây là một vòng 1, vòng 2 này, vòng 3 và vòng 4. Mình hay gọi đây là vòng 1. Còn thực ra đây là vùng đệm giữa 2 cái liên hiệp giống y xì bản đồ Cairo. Thế thì các bạn để ý là đối với mỗi một liên hiệp nó sẽ có một cái đường liên thông để có thể giúp đỡ lẫn nhau. Liên hiệp nào cũng có đường liên thông, được ngăn cách bởi dãy núi, và nó sẽ có cả liên thông trên bờ lẫn liên thông dưới biển. Ví dụ như là cái liên minh nằm ở góc 9 giờ này đều có này, liên minh nằm ở góc 6 giờ có này, liên minh nằm ở góc 12 giờ thì mình chưa rõ cái phần nhỏ nhỏ này có đi liên thông được hay không. Còn góc 3 giờ thì phần đất liền này đang bị nối liền quá, mình chưa nhìn thấy được cái sự nối liền, sự khơi thông giữa 2 phần này. Ok. Rồi, thế thì với cái kiểu như thế này thì ngay trong cái phần vùng đệm chính là các góc của bản đồ này có chứa các công trình, và đây sẽ là cái nơi mà các liên minh sẽ xảy ra giao chiến ngay trong những thời điểm đầu tiên của cuộc chiến, ngay sau những thời điểm đầu tiên của cái bản đồ này khi nó mở ra. Còn các bạn sẽ nhìn thấy là 2 cái pháo đài cấp 1 cái pháo đài cấp 2 này để mở ra cái vùng số 2 bên trong.
Còn cái vùng số 1 này được chốt giữ bởi hai cái pháo đài cấp 1 thì mình đoán rằng ngay trong ngày đầu tiên thì nó sẽ cho chúng ta cái cơ hội, có một cái thời gian để các liên minh trong liên hiệp có thể xây dựng đất đai ở một phía nào đó của bản đồ giống như Cairo, và sau đó cái pháo đài cấp 1 này được mở ra thì chúng ta mới bắt đầu tiến vào cái phần vùng đệm và giao chiến với nhau. Thì các phần vùng đệm này nó sẽ có hai cái công trình, một là nhà máy vũ khí và hai là cái công trình Marine Com Station nằm ở góc này. Đấy, còn cái này thì góc trên này nó lại nằm ở dưới biển. Đó. Thế thì cuộc giao chiến trong 7 ngày đầu tiên mình đoán là sẽ giành giật lấy hai cái công trình này. Ở cái vùng số 2 chúng ta sẽ được tiến vào bởi cái pháo đài ở trên mặt biển, pháo đài trên biển. Pháo đài trên biển, hoặc là các bạn có thể tiến vào thông qua cái vùng này. Đấy, mình đoán là mình không biết là cái vùng này có xuống được biển hay không, tức là từ đất liền ở đây có đi thẳng xuống biển được hay không, hay là các bạn vẫn phải đi qua thông qua hai cái pháo đài ở dưới biển này. Thì sau khi vào pháo đài dưới biển này thì chúng ta sẽ đến cái cảng trung chuyển. Đây là cái công trình quan trọng nhất ở trong cái zone 2 này, ở cái vùng số 2. Và sau đó thì vượt qua cái vùng số 2 thì các bạn sẽ có một cái pháo đài tiếp theo, lại pháo đài cấp độ 1. Đấy, để chúng ta vào phần vùng số 3. Vùng số 3 này chúng ta sẽ có phòng thí nghiệm nhà máy vũ khí. Mình xin lỗi, nhà máy vũ khí chỉ có hai cái này thôi, còn đâu ở ngoài này là các phòng thí nghiệm chiến tranh. Đấy, thì vào đây là chúng ta sẽ tranh đoạt lấy cái nhà máy vũ khí này và ngọn hải đăng. Ngọn hải đăng ở hai góc này. Đấy, thì chúng ta sẽ phải chia hướng tiến công. Và để vào được vùng trung tâm chúng ta sẽ phải trải qua hai cái block house. Mình đoán đây là block house, nhà lô cốt cấp độ 2. Thì vào đến nhà lô cốt cấp độ 2 các bạn có thể tiến vào vùng trung tâm thông qua cái phần biển và phần đất liền. Trong này cũng sẽ có hai cái trung tâm đất liền. Trung tâm đất liền nằm ở hai góc đối xứng. Và cái công trình chính mà chúng ta sẽ cần phải tranh đoạt lấy là Pharaoh of Alexandria, nằm ở chính giữa của bản đồ và nằm ở giữa biển. Đấy, nằm ở giữa biển. Điều đó có nghĩa rằng là để tranh đoạt được cái này các bạn sẽ cần phải có một hạm đội tàu chiến cực kỳ khỏe. Ok. Rồi, đấy là tổng quan một chút về bản đồ này. Vậy phần tiếp theo thì chúng ta sẽ xem một số các cái điểm quan trọng và các hướng tiến công chính ở trên bản đồ Alexandria để các bạn có thể xem. Rồi, thế thì trước tiên mình sẽ phân tích giữa hai cái liên hiệp mà có khả năng đụng độ cao nhất. Ví dụ như là liên hiệp ở góc 12 giờ và liên hiệp góc 9 giờ. Rõ ràng là cái liên hiệp ở góc 12 giờ này sẽ khó có thể tấn công được những liên hiệp ở góc 6 giờ. Hiểu không ạ? Đấy, bơi từ trên này xuống dưới này là một quãng đường rất xa và khả năng họ sẽ chỉ gặp nhau khi mà vào phần trung tâm vùng số 2 hoặc vùng số 3 bên trong này thôi. Rồi, thế thì trong những ngày đầu tiên thì hai lửa này có thể gặp nhau từ rất sớm. Thế thì sau khi mở ra pháo đài cấp độ 1 thì họ sẽ tiến công vào theo hai hướng. Một là để chiếm cái phòng thí nghiệm chiến tranh và chiếm cái tòa công trình này ở dưới mặt biển. Chúng ta có hai cái lối vào, một lối vào ở trên đất liền và một lối vào dưới biển. Thì lối dưới biển mình cảm giác là nó sẽ đi nhanh hơn, nó sẽ đi gần hơn so với lối vào ở trên đất liền. Như vậy là nếu như một liên minh nào đó có thể chiếm giữ được phần biển này, họ có thể làm chủ được dễ dàng, mình gọi là dễ dàng làm chủ được cái phần đất liền ở bên trên này. Bởi vì ở hai cái chỗ điểm này của cả hai phía đó là một ngôi làng rất bé, ngôi làng ở đây. Và cái ngôi làng này hoàn toàn có thể tận dụng được lợi thế để đi vào phần bên trên này. Và để đi qua ngôi làng này chúng ta sẽ bị hở cái sườn ra, chính là cái phần bờ biển rất dài ở đây. Đây là phần bờ biển chỗ này. Thì những quân đội ở ngoài biển có thể đánh chặn vào, có thể tấn công vào các cái đơn vị ở trên đất liền. Như vậy là việc di chuyển ở dưới bờ biển nó sẽ nhanh hơn. Tức là mình thấy là đi từ cái đoạn này mà xuống đến đây nó sẽ gần hơn. Tương tự như vậy, đi ở dưới biển này từ đây lên đến đây, lên đến chỗ điểm nghẹt này nó sẽ gần hơn. Như vậy là các liên minh sẽ chủ yếu là di chuyển bằng đường biển, nó sẽ nhanh hơn so với đi bằng đường bộ. Mình thấy cái điều này, thiết kế như thế này là khá là hợp lý. Ok. Rồi, sau khi mà chúng ta đánh chiếm toàn bộ cái vùng bên trong này thì các bạn sẽ có để ý, nếu như chúng ta quan sát kỹ thì ở phần biển, ở vùng đệm này nó sẽ có một cái đường để đi vào vùng số 2. Đi vào vùng số 2 theo cả hai phía. Thì trong trường hợp cái liên minh enemy này của mình giành chiến thắng ở phần vùng đệm này thì họ có thể tận dụng cái điểm này. Mình đang nghi ngờ cái điểm này có thể tiến được vào hay không. Chứ nếu mà họ có thể tiến được vào thì ngoài việc làm chủ cái vùng
số 2 này ở trước mặt của họ thì họ có thể theo cái đường biển này họ tiến thẳng xuống phía dưới này, tiếp tục lại kiểm soát cái vùng bờ biển này. Đấy, tiếp tục kiểm soát lại cái vùng bờ biển này. Đó. Và dĩ nhiên để sang bên này thì hơi khó, là bởi vì họ sẽ cần phải đánh chiếm vào toàn bộ các cái vùng bên trong này, vùng bên trong này, sau đó lại đi vòng sang bên này thì mới đánh chiếm được phần bên dưới. Và để đánh chiếm được như vậy thì khả năng là những liên minh bên dưới này họ đã xây và bo bế, đã phòng thủ khá là tốt lắm rồi. Ok. Rồi thì sau khi mà kiểm soát cả cái vùng đệm và phần số 2 này và nửa bản đồ bên này là trước mặt họ, thì họ có khả năng sẽ tiến vào phần vùng số 3, mình gọi là vùng số 3 ở đây, bằng 4 cái con đường. 4 con đường là 2 cái tòa nhà lô cốt. Đấy, tương xứng ở các cái vị trí này, tiến vào đây, đấy, tiến xuống đây. Và khi mà vào vùng số 3 này rồi thì họ có thể tiến xuống bên phía nam, phía đông nam rất dễ. Đấy, và khi đã kiểm soát toàn bộ cái vùng như thế này thì lối vào cái phần trung tâm có lẽ là an toàn. Và như các bạn nhìn thấy ở đây thì để vào được phần trung tâm này chúng ta sẽ chỉ có tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6. Như vậy là chỉ có 6 cái lối vào thôi. Mình nhìn ở đây bằng cái mắt thường này thì khả năng nó hơi khó, nhưng mà chúng ta có thể nhìn thấy chỗ này có khả năng là một cái bờ biển để các liên minh có thể di chuyển từ đất liền xuống biển được. Hoặc chỗ này cũng là một cái lối vào, đây là lối vào đây này. Đấy, hoặc là đây cũng là lối vào. Đấy, bờ biển này thì không có, ở chỗ bờ biển này cũng không có, lại cũng không có. Đó, thế thì chỉ có 1, 2, 3, 4, 5, 6, đúng rồi. Khả năng là chỉ có 6 cái lối vào như vậy thôi. Và việc kiểm soát các lối vào này sẽ khiến cho sẽ giúp cho những liên minh đó có khả năng kiểm soát được phần trung tâm của bản đồ dễ hơn. Rồi ở đây thì mình chưa rõ là chúng ta có thể thực hiện các lệnh không vận vào các vùng đất của các liên minh trong liên hiệp hay không. Nếu như làm được điều này thì cực kỳ là dễ dàng triển khai các cái quân đội đến mặt trận tiền tuyến hơn, có phải không ạ? Theo như thông tin ở trong video clip trước là ở trên Alexandria này chúng ta cũng có các hệ thống công trình bản đồ giống y xì như ở Cairo, bao gồm các khẩu tấn công bọ cạp, chốt chặn đường, khiên chắn châu chấu vân vân. Ngoài ra chúng ta còn có cả hệ thống chuyên gia. Đấy, hệ thống chuyên gia này cũng cung cấp cho các bạn 2 cái khẩu phòng không hoặc là 2 khẩu bắn các đơn vị lục quân. Như vậy là công trình bản đồ ở trên rất nhiều, và hy vọng là nó sẽ những cái người chơi mà chơi theo cái thiên hướng sử dụng máy bay drone hoặc là xây dựng công trình bản đồ, họ sẽ cần phải nỗ lực nhiều hơn để phá các cái công trình này. Rồi, trên đây là một vài thông tin sơ lược trước về cái bản đồ Alexandria, tổng thể của bản đồ này. Và các bạn hoàn toàn có thể cáp lại cái màn hình này để chúng ta zoom to lên, và sau đó nhìn kỹ hơn xem là giữa các ranh giới, giữa các đường biên giới thì nó có những cái điểm gì đặc biệt. Và chúng ta sẽ căn cứ vào đó để xây dựng chiến thuật chiến đấu cho các thành viên trong liên minh và đồng minh của mình, cốt làm sao để chúng ta có thể giành được chiến thắng ở trên Alexandria. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở trong cái video clip ngày mai. Chúng ta sẽ xem cụ thể hơn ở trên bản đồ này cấu trúc chia phần thưởng như thế nào, cách tính điểm ra làm sao, và nhiệm vụ tác chiến thành thị ở trên bản đồ này sẽ diễn ra như thế nào. Đấy, sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong video clip đó. Rồi, cuối cùng thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình. Và đừng quên để lại phần bình luận của các bạn về suy nghĩ, cấu trúc, về bố cục của bản đồ Alexandria này như thế nào. Liệu nó có đem lại các cuộc chiến hấp dẫn hay không? Thì hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận. Ok? Rồi, còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye!